Xung đột ở Đông Âu có nhiều diễn biến đáng chú ý. Sau khi Nga tuyên bố rút quân một phần khỏi Kherson, Tổng thống Ukraine kêu gọi quân và dân thận trọng. Ông nói rằng kẻ thù sẽ không tặng quà cho chúng ta. Đáng chú ý, anh nói Nga phá hủy cầu và đặt mìn khi lui binh. Trong khi đó, chuyên gia Iran cho rằng Nga rút quân ở Kherson vì mục đích nhân đạo. Tại sao như vậy? Bước lùi của Nga có phải là cơ hội để Ukraine tiến gần mục tiêu giành lại bán đảo Crimea hơn không? Kiev sắp nhận được lượng lớn vũ khí từ Anh và Pháp. Ở diễn biến khác, Tổng thống Putin không đến dự hội nghị thượng đỉnh G20. Mỹ bác bỏ khả năng Nga và Trung Quốc lập liên minh. Một số tin tức đáng chú ý. Rút kinh nghiệm từ xung đột ở Đông Âu, đảo Đài Loan phát triển máy bay không người lái, đề phòng bài toán khủng hoảng lương thực. Ông Biden nói cần để mắt tới quan hệ giữa Elon Musk và nước khác. Nghệ sĩ Campuchia giới thiệu mặt nạ truyền thống tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN. Tất cả sẽ được gửi tới quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, mặt trận ở Đông Âu tiếp tục có nhiều diễn biến đáng chú ý sau khi quân đội Nga rút một phần khỏi Kherson, thành phố trọng điểm ở phía Nam. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã kêu gọi quân và dân hết sức thận trọng. Trong bài phát biểu hàng ngày hôm 9 tháng 11, ông đã nói rằng kẻ thù không mang quà cho chúng ta, đồng thời lưu ý việc Moscow rút lui khỏi Kherson có thể là kế dụ quân Ukraine tiến vào thành phố và chính thức khai màn trận đại chiến. Hôm 9 tháng 11, tướng chỉ huy quân đội Nga tham chiến ở Ukraine đã nhận được lệnh rút khỏi Kherson vì không còn khả năng duy trì khâu hậu cần tại thành phố trọng điểm này. Ông Zelensky nói, truyền thông đang lan truyền rất nhiều tin vui, nhưng chúng ta cần kiềm chế, nhất là khi xung đột vẫn tiếp diễn. Chúng ta cần hiểu rằng không lực lượng nào chấp nhận rời đi nếu chưa hứng chịu sức ép quá lớn. Kẻ thù sẽ không bao giờ tặng quà cho chúng ta và không thể có cử chỉ thiện chí. Chúng ta vẫn phải duy trì chiến đấu theo cách của mình. Các quan chức Ukraine và đồng minh phương Tây đều tỏ rõ nghi ngờ về ý định của Moscow đằng sau thông báo lui binh. Cố vấn của Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak cho biết Kiev chưa ghi nhận bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Nga hoàn toàn rút khỏi thành phố. Do đó, những tuyên bố vừa qua có thể là thông tin sai lệch. Kherson hiện là mục tiêu hàng đầu của cả Moscow và Kiev vì nơi này có các con sông quan trọng và cảng biển chính. Đây là cửa ngõ dẫn đến bán đảo Crimea mà Nga đã sát nhập hồi năm 2014, bất chấp Ukraine và phương Tây phản đối. Ông Lord Dannatt, cựu tư lệnh quân đội Anh nói rằng cần theo dõi chặt chẽ tình hình ở Kherson. Việc rút quân có thể là bước quan trọng để Nga tập hợp quân. Tuy nhiên, đây cũng có thể là âm mưu để khuyến khích Ukraine tiến sâu vào khu vực. Ông Dannatt nói rằng người Nga là bậc thầy về ngụy trang và đánh lạc hướng. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cảnh báo không thể xem thường Nga, còn quá sớm để đưa ra bất kỳ kết luận nào. Quân đội Nga dường như đã chuẩn bị cho một cuộc rút quân có trật tự khỏi Kherson hoặc một cuộc phục kích trong nhiều tháng. Các nhà chức trách do Nga bổ nhiệm tại Kherson đã ra lệnh sơ tán người dân ngay lập tức vào tháng trước vì Ukraine đang phản công dữ dội. Tình báo Bộ Quốc phòng Anh cho biết quân đội Nga đã phá hủy nhiều cây cầu và có khả năng gài mìn để làm chậm tốc độ truy kích của lực lượng Ukraine khi rút quân khỏi vùng Kherson, Sky News cho biết. Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga tuyên bố rút quân từ bờ Tây sông Dnipro là do gặp vấn đề trong việc tái bổ sung nguồn lực cần thiết cho lực lượng ở Kherson. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh Ukraine tăng cường tấn công vào các tuyến đường tiếp tế của Nga. Phía London lưu ý thêm, khi rút lui, lực lượng Nga đã phá hủy nhiều cây cầu và có khả năng đặt mìn để làm chậm và ngăn đà tiến của lực lượng Ukraine. Ngoài ra, việc rời khỏi bờ Tây Kherson có thể ngăn Nga đạt được mục tiêu chiến lược là kiểm soát cây cầu quan trọng nối với vùng Odessa. Bộ Quốc phòng Anh cũng cho biết thêm, với các giao điểm chiến sự rất ít, lực lượng Nga sẽ dễ bị công kích khi vượt sông Dnipro. Nhiều khả năng cuộc rút quân sẽ kéo dài trong vài ngày tới. Quân Nga vừa phòng thủ vừa lui binh. Sputnik News dẫn lời nhà phân tích chính trị Iran Rohonab Modaber cho rằng, nếu nhìn vào các hành động của quân đội Nga, có thể thấy rằng họ luôn ưu tiên ngăn những tổn thất lớn cho dân thường, tìm cách cứu càng nhiều sinh mạng của dân và quân càng tốt. Theo ông Modaber, vì mục đích nhân đạo mà các quyết định khó khăn đã được Moscow đưa ra trong suốt chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, bao gồm cả việc rút lui và tái bố trí các vị trí chiến đấu.
Nhà khoa học chính trị của Iran, tiến sĩ Rohollah Modaber nhận định, quyết định của Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu liên quan đến vùng Kherson trước hết phải được nhìn nhận là một hành động cứu càng nhiều sinh mạng càng tốt. Ông Modaber nhấn mạnh rằng rút quân ở Kherson không đồng nghĩa với việc Nga đầu hàng lực lượng Ukraine hay NATO. Vị chuyên gia nhận định Nga có thể đã dồn lực tấn công nhưng vẫn muốn kiềm chế trong hành động của mình để giảm thiểu thiệt hại nhân mạng. Đây là chiến thuật rất khác với NATO. Ông nói thêm rằng trong suốt chiều dài lịch sử, Nga đã chiến thắng trong nhiều trận giao tranh. Chiến thuật quân sự mà Moscow đang áp dụng ở Kherson nhằm cứu lấy quân và dân khỏi cuộc phản công lớn của Ukraine cũng có thể được xem là một loại chiến thắng của quân đội Nga. Và ở một mức độ nào đó, đây là một sự thất bại của phương Tây vì họ không ngừng bơm vũ khí cho Ukraine và kéo dài cuộc xung đột. Cuộc sống của những người bình thường chưa bao giờ quan trọng đối với phương Tây trong các cuộc xung đột quân sự, tiến sĩ Rohollah Modaber nói. Theo Sputnik News, trước đó vào hôm 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã đồng ý rút quân khỏi một phần Kherson, dồn đến tả ngạn sông Dnipro, theo đề xuất của tướng chỉ huy lực lượng Nga ở Ukraine là ông Sergei Surovikin. Ông Surovikin đã gửi báo cáo cho Bộ trưởng Shoigu về tình hình thực địa, trong đó nêu rõ việc thiết lập các tuyến phòng thủ dọc theo tả ngạn sông Dnipro là phương án chiến thuật tốt nhất trong hoàn cảnh hiện nay. Ông cũng trích dẫn thông tin tình báo cho thấy chính quyền Kiev đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công tên lửa lớn vào đập Kakhovskaya cùng các đợt dội tên lửa và nã pháo bừa bãi vào thành phố Kherson. Ông Surovikin nói sẽ có thêm mối đe dọa đối với dân thường. Nhóm quân ở hữu ngạn Dnipro có thể bị cô lập hoàn toàn. Trong tình hình này, phương án hợp lý nhất là thiết lập phòng thủ dọc theo sông Dnipro. Vị chỉ huy nhấn mạnh rằng quyết định này sẽ cứu sống các quân nhân và giữ được sức chiến đấu của nhóm quân. Mới đây, một quan chức Ukraine đã chỉ ra việc Nga rút khỏi Kherson sẽ có ý nghĩa như thế nào đối với nước này, trong đó yếu tố đáng giá nhất là cơ hội tiến gần đến bán đảo Crimea. Nga đã sát nhập bán đảo Crimea vào năm 2014, bất chấp sự phản đối của Ukraine và phương Tây. Thời gian qua, Kiev đã thể hiện sự quyết tâm thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, tức giành lại cả khu vực Crimea thông qua các cuộc phản công. Cố vấn của Bộ trưởng Nội vụ Ukraine Anton Zhirachenko cho biết, nếu Moscow rút quân khỏi Kherson, Kiev sẽ có cơ hội tiến gần hơn đến mục tiêu của mình. Ngoài ra, ông Zhirachenko cũng chỉ ra việc Nga rút quân khỏi hữu ngạn sông Dnipro cũng có tác động lớn đến khu vực Odessa và lãnh thổ ly khai Chanichia của Moldova. Thời gian qua đã có nhiều quan ngại về khả năng lực lượng Nga cố gắng tiến vào Chanichia và cố kéo Moldova vào cuộc xung đột. Biên tập viên về an ninh và quốc phòng của Sky News Deborah Haynes bình luận, nếu lực lượng Nga thực sự rút lui về tuyến phòng thủ mới ở phía đối diện sông Dnipro, điều đó sẽ đánh dấu một chiến thắng quan trọng cho Ukraine. Đây là một cú hích tinh thần rất cần thiết sau thời gian dài giao tranh diễn ra quá tàn khốc ở miền Nam. Nhưng có một câu hỏi lớn đặt ra là hiện nay liệu Ukraine có thể lấy đó là động lực để đẩy lùi quân đội Nga hay khu vực tiền tuyến sẽ đóng băng khi đông đến và các màn khai hỏa sẽ trở lại vào mùa xuân? Hãy cùng theo dõi bài phân tích của Sky News ngay sau đây. Lực lượng Nga và Ukraine được cho là đều đã kiệt sức, thương vong nặng nề. Trong khi đó, điều kiện chiến đấu ngày càng khó khăn khi mùa đông đến, nhiệt độ giảm và tầm nhìn xấu đi. Dù vậy, Sky News chỉ ra các lực lượng vũ trang Ukraine có lẽ sẽ tiếp tục chiến đấu, miễn là các đối tác phương Tây tiếp tục cung cấp vũ khí và đạn dược. Cần lưu ý rằng đây là vấn đề lớn mà Kiev không thể kiểm soát. Ukraine chỉ có thể liên tục kêu gọi Mỹ, Anh và các nước NATO khác tiếp tục viện trợ quân sự. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhiều khả năng vẫn hy vọng rằng phương Tây sẽ ngừng hỗ trợ quân sự cho Kiev khi mọi thứ trở nên quá khó khăn và xung đột kéo dài. Ông chủ điện Kremlin có thể kỳ vọng tình trạng giá năng lượng tăng vọt, nền kinh tế đi xuống và người dân không hạnh phúc sẽ tạo áp lực lớn, buộc các quốc gia phương Tây thay đổi cách tiếp cận đối với vấn đề Ukraine. Theo Sky News, bất chấp quân đội đang hoạt động kém hiệu quả ở phía Bắc, phía Đông và giờ là phía Nam, nhà lãnh đạo Nga không có dấu hiệu nào sẽ lùi bước hay thay đổi kế hoạch. Có lẽ ông Putin cần thời gian để tập hợp lực lượng, tái trang bị khí tài và đợi khoảng 300.000 lính dự bị trong đợt động viên một phần gần đây hoàn thành khóa huấn luyện và tham chiến. Điều này có nghĩa là Ukraine cần phải đảm bảo duy trì sự ủng hộ của phương Tây, lâu hơn nỗ lực duy trì xung đột của Nga. Hiện những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng một cách độc lập.
Tại thành phố Mykolaiv cũng ở miền nam Ukraine, Reuters đăng tải video cho thấy hôm 9 tháng 11, các binh sĩ nước này đã thiết kế một vũ khí phòng không tự chế mà họ cho rằng có thể thành công bắn hạ máy bay không người lái của Nga. Được biết, vũ khí phòng không mới bao gồm 2 súng máy được ghép đôi gắn trên một phương tiện đã được cải tạo. Đây là thành quả hợp tác giữa các binh sĩ vệ binh quốc gia Ukraine và các kỹ sư dân sự. Phát ngôn viên của lực lượng vệ binh quốc gia Ukraine Dmytro Hobachik nói, khi cả đất nước Ukraine đoàn kết, những ý tưởng và dự án lớn sẽ ra đời. Người phát ngôn của chính quyền quân sự Mykolaiv Dmytro Pletinchuk cho biết, Ukraine đã hạ được khoảng 80% máy bay không người lái của Nga. Ông Pletinchuk nói, đây là một con số rất cao vì rất khó có thể hạ được 100% mục tiêu trên không. Hôm 5 tháng 11, Iran đã lần đầu tiên thừa nhận cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Tuy nhiên, Tehran lưu ý các UAV được chuyển giao vài tháng trước khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Trong những tuần gần đây, Ukraine đã thông báo về sự gia tăng của các cuộc tấn công của Nga bằng máy bay không người lái do Iran sản xuất. Mục tiêu chủ yếu là các cơ sở hạ tầng dân sự, nhất là trạm điện và đập nước. Hiện các tin tức liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn chưa thể được kiểm chứng một cách độc lập. Ở diễn biến khác, hãng truyền thông của Nga TASS đưa tin hôm 10 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói rằng vẫn chưa rõ liệu Ukraine có sẵn sàng thỏa hiệp với Nga hay không. Cụ thể, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng diễn biến ở Kherson đang cho các bên thời gian để điều chỉnh lại các phòng tuyến của mình trước khi bước vào trận chiến mùa đông. Mặt khác, ông chủ Nhà Trắng nói rằng vẫn còn phải xem liệu Ukraine có sẵn sàng thỏa hiệp với Nga hay không. Ông Biden lưu ý thêm rằng Kiev sẽ tự quyết định về việc có nhượng bộ lãnh thổ cho Nga hay không. Washington sẽ không gây sức ép. Chúng tôi sẽ không áp đặt Ukraine phải làm gì và cũng không rõ ý định của họ, ông chủ Nhà Trắng chia sẻ với báo giới hôm 9 tháng 11. Thưa quý vị, thời gian vừa qua, Tổng thống Volodymyr Zelensky liên tục kêu gọi các quốc gia châu Âu tăng cường hỗ trợ cho Ukraine. Mới đây, trang tin Sputnik cho biết Anh và Pháp vừa khẳng định sẽ sớm hỗ trợ thêm vũ khí giúp chính quyền Kiev tăng cường khả năng phòng thủ. Thông báo ngày 9 tháng 11 của Bộ Quốc phòng Anh cho biết quốc gia này sẽ sớm hoàn thành việc chuyển giao thêm khoảng 1.000 tên lửa đất đối không cho lực lượng vũ trang Ukraine. Sự bổ sung này sẽ góp phần quan trọng giúp chính quyền Kiev phòng thủ và bảo vệ các cơ sở hạ tầng trong thời gian tới. Thông báo cũng cho biết các tên lửa viện trợ được đánh giá là phù hợp với năng lực hiện có của lực lượng vũ trang Ukraine với khả năng tiêu diệt mục tiêu trên không, chẳng hạn như máy bay không người lái và tên lửa hành trình. Ở một diễn biến khác, tại buổi phỏng vấn cùng ngày với đài truyền hình LCI, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp, ông Sébastien Lecornu, cho biết sẽ gửi đến Ukraine thêm 6 thiết bị pháo Caesar trong những tuần tới. Vào đầu tháng này, giới truyền thông cho hay Pháp đang có kế hoạch hỗ trợ 20 tàu sân bay bọc thép Bastion và 12 xe pháo Caesar cho Ukraine. Được biết, kể từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine, chính quyền Kiev đã nhận được 18 xe pháo Caesar từ phía Paris. Theo trang tin Sputnik News, Tổng thống Zelensky cho biết tính đến ngày 1 tháng 11, khoảng 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị hư hại, gây mất điện trên diện rộng sau một loạt các đợt tấn công của Nga. Reuters đưa tin hôm 10 tháng 11, hơn 50 lính nghĩa vụ ở bán đảo Crimea đã sẵn sàng phục vụ trong quân đội Nga. Mặc quân phục mang quốc huy Nga, nhiều thanh niên tập trung tại một ga đường sắt ở Sevastopol để tổng duyệt lần cuối, trước khi khởi hành đến các đơn vị đồn trú ở Nga. Các gia đình có người thân tham gia nghĩa vụ đã có mặt tại buổi lễ ra quân, trong đó linh mục chính thống giáo đã ban phước lành cho những người lính nhập ngũ và tiến hành một nghi lễ tôn giáo đặc biệt. Bà Natalia Pizzi, mẹ của một lính nghĩa vụ, nói với Reuters rằng bà đã chờ đợi ngày này lâu rồi. Con trai tôi đã hoàn thành việc học và tôi tin rằng tham gia nghĩa vụ quân sự là điều thiêng liêng, con có thể bảo vệ Tổ quốc, bà chia sẻ. Được biết, những thanh niên được gọi nhập ngũ theo luật định. Đây là lệnh động viên thường lệ của Nga vào mùa thu, bắt đầu từ ngày 1 tháng 11. Bộ Quốc phòng Nga cho biết đợt nhập ngũ này không liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Được biết, tất cả nam giới ở Nga bắt buộc phải thực hiện nghĩa vụ quân sự kéo dài 1 năm, trong độ tuổi từ 18 đến 27, hoặc tham gia khóa đào tạo tương đương khi đang học đại học. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ không tham dự cuộc họp các nhà lãnh đạo nhóm 20 nền kinh tế lớn trên thế giới G20 diễn ra tại Bali vào tuần tới. Thông tin trên được các quan chức tại Indonesia và Nga xác nhận vào hôm 10 tháng 11. Ngoại trưởng Sergei Lavrov sẽ đại diện ông chủ Điện Kremlin tham gia hội nghị.
Phát ngôn viên Đại sứ quán Nga ở Indonesia đã xác nhận ông Putin không dự hội nghị thượng đỉnh G20 nhưng không chia sẻ thêm bất kỳ thông tin gì liên quan. Chia sẻ với hãng tin Reuters, ông Jody Mahadi, người phát ngôn của Bộ trưởng Bộ điều phối các vấn đề hàng hải và đầu tư Indonesia cho biết, Tổng thống Nga dự kiến tham gia một cuộc họp của hội nghị thượng đỉnh thông qua hình thức trực tuyến. Với tư cách là nước chủ nhà tổ chức hội nghị G20 năm nay, Indonesia đã bác bỏ yêu cầu của phương Tây và Ukraine về việc rút lại lời mời lãnh đạo Nga tham gia hội nghị và loại Nga khỏi G20 do Moscow phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Indonesia đã nói rằng họ không có thẩm quyền làm như vậy. Theo Reuters, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã cố gắng làm trung gian hòa giải xung đột địa chính trị giữa các cường quốc trong G20. Cuộc họp năm nay dự kiến sẽ vô cùng căng thẳng do bị phủ bóng bởi vấn đề căng thẳng ở Ukraine. Bộ trưởng Bộ điều phối các vấn đề hàng hải và đầu tư Indonesia cho biết, Tổng thống Widodo đã cố gắng đảm bảo các nước kiềm chế giữa lúc căng thẳng trên toàn cầu ngày một leo thang. Trước đó, trong một cuộc phỏng vấn với Financial Times, ông Widodo nói G20 không phải là một diễn đàn chính trị, đây là diễn đàn kinh tế, hợp tác cùng phát triển, Nga vẫn được hoan nghênh ở G20. Indonesia cũng đã mời Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, nhà lãnh đạo Ukraine nói rằng ông sẽ không tham gia nếu có sự hiện diện của ông Putin và có thể tham dự cuộc họp dưới hình thức trực tuyến. Một số nhà lãnh đạo thế giới khác sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh bắt đầu vào ngày 15 tháng 11, bao gồm Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Thưa quý vị, trong bối cảnh Nga-Trung đang xích lại gần nhau hơn để cùng đối phó với sức ép từ phương Tây, nhiều ý kiến cho rằng hai cường quốc hạt nhân này có khả năng sẽ trở thành liên minh. Khi được hỏi về vấn đề này, mới đây Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đưa ra nhận định rất đáng chú ý. Theo hãng thông tấn TASS, trong buổi họp báo ngày 9 tháng 11, khi được hỏi về khả năng Nga-Trung thiết lập liên minh, Tổng thống Joe Biden cho rằng hai đối thủ sẽ không có khả năng hợp tác chặt chẽ với nhau. Thực tế, Trung Quốc vẫn đang giữ khoảng cách với Nga. Với câu hỏi Washington có nên đối thoại với Bắc Kinh về việc kiểm soát vũ khí hay không, Tổng thống Biden trả lời là có. Ông cho biết vẫn cần xem liệu ông Tập Cận Bình có tiếp tục ủng hộ Nga trong vấn đề Ukraine hay không. Trung Quốc là quốc gia có quân đội và nền kinh tế mạnh nhất thế giới. Tôi nghĩ vũ khí hạt nhân là điều quan trọng cần thảo luận, Tổng thống Biden nói. Thưa quý vị, Campuchia sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo ASEAN và hội nghị cấp cao Đông Á trong vài ngày tới tại Phnom Penh. Thủ tướng Hun Sen đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Ukraine trước thềm sự kiện. Theo thông tin ngày 9 tháng 11 của Reuters, vài ngày trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh khu vực ASEAN, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba tại Phnom Penh. Trong một tuyên bố trên trang Facebook của mình, Thủ tướng Hun Sen nói rằng Campuchia phản đối các hành động gây hấn, đe dọa hoặc sử dụng bạo lực để chống lại chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia độc lập. Được biết, trong ngày 10 tháng 11, Ngoại trưởng Kuleba đã ký hiệp ước thân thiện và hợp tác với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á trong bối cảnh chính quyền Kiev đang tìm cách tăng cường mối quan hệ với khối ASEAN. Theo Reuters, hội nghị thượng đỉnh ASEAN và hội nghị cấp cao Đông Á sắp tới sẽ có sự tham dự của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và Tổng thống Mỹ Joe Biden. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến đảo Đài Loan. Thưa quý vị, máy bay không người lái UAV đã trở thành yếu tố thu hút nhiều sự chú ý trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine. Moscow đã dùng khí tài này tiến hành hàng loạt vụ tấn công khốc liệt vào các cơ sở hạ tầng của Kiev. Từ bài học đắt giá đó, đảo Đài Loan cho biết đang tập trung sản xuất máy bay không người lái quân sự trong thời gian tới, theo Financial Times đưa tin. Nguồn tin của Financial Times ngày 9 tháng 11 cho hay chính quyền Đài Bắc đang tìm cách thành lập một tổ chức quốc gia chuyên sản xuất UAV chiến đấu phục vụ cho kịch bản xung đột eo biển có thể xảy ra vào tháng 7 năm 2023. Theo Financial Times, quân đội Đài Loan còn thiếu kinh nghiệm trong việc phát triển máy bay không người lái. Trong khi đó, một số công ty tư nhân tại hòn đảo có khả năng sản xuất UAV thương mại, nhưng quân đội Đài Loan hầu như không tận dụng được lợi thế này vì lo ngại các công ty tư nhân sẽ tiết lộ bí mật cho Trung Quốc. Một quan chức cấp cao của Đài Loan nói với tờ báo Financial Times rằng máy bay không người lái đã thu hút rất nhiều sự chú ý tại chiến trường Ukraine. Quan chức Đài Loan cho rằng
Cuộc chiến ở Ukraine đã nêu bật tính cấp thiết của việc chuẩn bị cho xung đột ở eo biển và các máy bay không người lái đóng vai trò quan trọng. Hãng tin RT cho hay dự án phát triển máy bay không người lái trị giá 1,6 tỷ đô la được đưa ra sau khi nhà lãnh đạo Thái Anh Văn nhận định thực sự có khả năng xảy ra một cuộc đụng độ với Trung Quốc. Vào tháng trước, Chủ tịch Tập Cận Bình từng tuyên bố Trung Quốc đang tìm kiếm một sự thống nhất hòa bình với Đài Loan. Chính quyền Bắc Kinh sẽ không bao giờ từ bỏ việc sử dụng vũ lực và luôn bảo lưu tất cả các biện pháp cần thiết. Được biết, trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trong khu vực, vào cuối tháng 8, chi tiêu cho quốc phòng của Đài Loan được công bố với mức tăng kỷ lục 13%. Chính quyền Đài Bắc cũng đề xuất khoản đầu tư 19 tỷ đô la cho quân đội vào năm 2023. Bên cạnh đó, rút kinh nghiệm từ cuộc khủng hoảng lương thực do xung đột Nga-Ukraine gây ra, mới đây các cơ quan quản lý nông nghiệp của đảo Đài Loan đã ban hành một loạt các biện pháp đảm bảo và duy trì an ninh lương thực trong trường hợp xung đột nổ ra, theo Taiwan News đưa tin. Đảo Đài Loan đang trong quá trình thu thập ý kiến từ các chuyên gia nhằm đánh giá mức độ rủi ro và thiệt hại xảy ra nếu lương thực được sử dụng như một vũ khí trong một cuộc xung đột. Taiwan News cho biết, Hội đồng Nông nghiệp của hòn đảo COA đã duyệt chi khoản ngân sách 250.000 đài tệ, tương đương gần 8.000 đô la Mỹ, cho công tác đào tạo nhân lực về an ninh ngành nông nghiệp. Các quan chức COA giải thích chiến lược này được đúc kết từ thực tế. Cuộc xung đột Ukraine đã dẫn đến việc gián đoạn nguồn cung lương thực trên toàn cầu và khiến thế giới chao đảo. Người đứng đầu COA, Chen Chi-chung hồi tháng trước cho biết Đài Loan hiện đang kiểm kê kho hàng để đảm bảo phân bón, hạt giống, đậu nành và ngô đủ sử dụng trong ít nhất 6 tháng. Ngoài ra, nguồn thịt lợn, thịt gà và thủy sản cũng phải được đảm bảo đủ cho người dân trong ít nhất 3 tháng nếu trường hợp khẩn cấp xảy ra. Ở diễn biến khác, hôm 10 tháng 11, truyền thông Hàn Quốc đưa tin chính phủ nước này đã thông qua một loạt các kế hoạch cải tổ hệ thống an toàn quốc gia sau thảm kịch Itaewon. Cùng ngày, Thủ tướng Han Duck-soo cho biết các kế hoạch và giải pháp cụ thể sẽ được công bố vào tháng tới. Phát biểu tại trụ sở Cục An toàn và Phòng chống thiên tai, ông Han nói, chúng tôi sẽ thực hiện một loạt các cải cách lớn về việc triển khai lực lượng cảnh sát và các biện pháp quản lý đám đông vào tháng tới nhằm tránh lặp lại thảm kịch Itaewon. Bên cạnh đó, ông cũng cho biết lực lượng chức năng đang tích cực điều tra vụ việc và sẽ sớm truy tố những người có liên quan. Trong một động thái quyết liệt khác, cảnh sát thủ đô Seoul đã bổ sung thêm nhiều quan chức vào danh sách bị sa thải sau thảm kịch. Trong đó có một quan chức thuộc đội tình báo tại Sở Cảnh sát Jeongsang, người bị cáo buộc đã phớt lờ các cảnh báo liên quan đến thảm kịch. Trước đó, cảnh sát trưởng Jeongsang Lee Im-jae và giám đốc Ryu Min-jin cũng đã bị sa thải. Ngoài ra, ông Choi Seong-bom, trưởng trạm cứu hỏa Jeongsan cũng đã bị cảnh cáo do thiếu trách nhiệm. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, hôm 9 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng quan hệ của tỷ phú Elon Musk, ông chủ mới của Twitter, với các quốc gia khác là điều rất đáng để mắt tới, theo Reuters đưa tin. Cụ thể, ông chủ Nhà Trắng nói, tôi nghĩ rằng sự hợp tác của Elon Musk với các quốc gia khác là điều đáng được quan tâm. Dù ông ấy có làm bất cứ điều gì đúng hay không, tôi vẫn tin rằng các quan hệ đó đáng được xem xét. Đánh giá trên được ông Biden đưa ra khi được phóng viên hỏi rằng ông có nghĩ tỷ phú Elon Musk là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia hay không, và liệu ông Musk mua lại Twitter với sự hỗ trợ của một tập đoàn Ả Rập Xê Út có bị chính phủ Hoa Kỳ điều tra hay không. Được biết, ông Musk đã nắm quyền sở hữu Twitter và sa thải các giám đốc cấp cao. Đến nay, vị tỷ phú vẫn chưa chia sẻ rõ chiến lược mà ông vạch ra cho nền tảng truyền thông có sức ảnh hưởng vô cùng lớn này. Theo Reuters, hôm 9 tháng 11, quận Volusia của bang Florida đã quay cuồng trong những trận gió dữ dội do bão Nicole gây ra. Cảnh quay được các nhân chứng ghi lại cho thấy thủy triều dâng cao và sóng vỗ mạnh vào các bức tường dọc theo bãi biển Daytona, ập vào bãi đậu xe ven biển. Bão Nicole đã ập vào bờ biển Đại Tây Dương của Florida vào sáng sớm ngày 10 tháng 11 theo giờ địa phương, gây ra các trận mưa như trút nước, gió dữ dội và sóng biển lớn đe dọa các khu vực. Theo Trung tâm Bão Quốc gia Hoa Kỳ, cơn bão dự kiến đổ bộ vào một địa điểm dọc theo bãi biển kéo dài 240 dặm từ thành phố nghỉ mát Boca Raton về phía bắc hạt Volusia, Florida, gần bãi biển Daytona, nơi có trụ sở của NASCAR, Hiệp hội Quốc gia về đua xe ô tô. Giới chức đã phát cảnh báo bão. Trung tâm vũ trụ Kennedy ở Cape Canaveral
nơi tên lửa mặt trăng thế hệ tiếp theo của NASA đã được neo chặt với bệ phóng để đứng vững trong cơn bão. Trung tâm Bão Quốc gia Hoa Kỳ cũng đã đưa ra cảnh báo triều cường tại phần lớn bờ biển phía đông của Florida, trong đó các khu vực trũng thấp có thể bị ngập lụt. Trước đó, theo Reuters, vào hôm 9 tháng 11, bão cận nhiệt đới Nicole đã đi qua Bahamas trước khi nâng cấp thành một cơn bão nhiệt đới, càn quét quần đảo Tây Ấn với những cơn gió lốc, sóng đánh dữ dội. Bão sau đó đã di chuyển đến gần bờ biển Đại Tây Dương của bang Florida, Mỹ. Video do nhân chứng quay lại cho thấy một phần của bãi biển Daytona nhìn từ đại lộ Seaview đã bị xói mòn do thủy triều. Sức gió của bão Nicole duy trì ở mức 120 km/h khi đổ bộ vào đảo Grand Bahama và tiến vào bờ biển phía đông của Florida. Giới chức của một số quận dọc theo bờ biển phía đông của Florida đã phát lệnh sơ tán bắt buộc và khuyến cáo người dân ở các vùng trũng thấp dọc theo bờ biển cũng như trên các đảo nhanh chóng tìm nơi trú ẩn. Trước đó, bão Iran đổ bộ vào Florida vào hôm 28 tháng 9, khiến mực nước biển dâng lên, tàn phá diện tích lớn ở khu vực bờ vịnh, gây thiệt hại ước tính là 60 tỷ đô la Mỹ và khiến hơn 140 người thiệt mạng. Tại khách sạn Sokha ở Campuchia, nơi tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40 và 41, nhiều mặt nạ được trang trí tinh xảo, được trưng bày vô cùng bắt mắt. Đây là những chiếc mặt nạ được đeo trong vũ kịch Lakhonkon. Đây là một nghệ thuật truyền thống dựa trên sử thi Ramayana của Ấn Độ, được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể của thế giới. Đứng bên cạnh khu trưng bày các mặt nạ, nghệ sĩ Tham Minh Suon chia sẻ, "Tôi đến đây không phải để bán các mặt nạ, mà chủ yếu là giới thiệu cho các nhà lãnh đạo trên thế giới về văn hóa Lakhonkon của chúng tôi." Lakhonkon đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp vào năm 2018 do những người biểu diễn bộ môn nghệ thuật truyền thống này ngày càng ít đi. Bản thân là một cựu vũ công Lakhonkon, ông Tham Minh chia sẻ, sự công nhận của UNESCO đối với vũ kịch Lakhonkon đã thúc đẩy ông học cách tạo ra những chiếc mặt nạ này với hy vọng truyền bá văn hóa Campuchia đến đông đảo người dân trong nước và cả bạn bè thế giới. Thay vì được giới thiệu những chiếc mặt nạ cỡ lớn, nghệ sĩ đã nghĩ ra cách thu nhỏ kích thước để chúng có thể trở thành món quà lưu niệm đẹp và sinh động. Đây là một cách để văn hóa không bị mai một. Được biết, hội nghị cấp cao ASEAN diễn ra từ ngày 10 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.